Đây là Thụy Điển, một đất nước tại Bắc Âu. Có lẽ với nhiều người Việt Nam, Thụy Điển nổi tiếng qua bóng đá với những người như là Ibrahimovic hay là Alexander Isak. Thụy Điển rộng khoảng 450.000 km vuông, tức là lớn hơn Việt Nam khoảng 1,4 lần. Dân số Thụy Điển thì chỉ bằng khoảng 1/10 của Việt Nam mà thôi. Và dù Hà Nội và Stockholm, thủ đô của Thụy Điển, cách nhau gần 8.000 km, nhưng khoảng cách địa lý không làm giảm đi tình hữu nghị giữa Việt Nam và Thụy Điển. Trong quá khứ, Thụy Điển đã luôn giúp đỡ Việt Nam một cách vô điều kiện. Tại sao Thụy Điển và Việt Nam cách xa nhau về mặt địa lý mà lại có những chuyện như vậy? Quả thật là hai nước cũng có một vài điểm chung. Hai nước đều từng không ngừng đấu tranh để bảo vệ đất nước của mình. Thụy Điển dù giờ là một nước phát triển, cũng từng trải qua thời kỳ khó khăn và cũng từng bị một số quốc gia láng giềng đe dọa. Nhưng đó là lịch sử khoảng 200 năm gần đây thôi. Còn trước đây, họ cũng là một đế quốc ở Bắc Âu và họ cũng có thuộc địa ở các châu lục khác nhau. Nói về lịch sử hiện đại thì Thụy Điển có những sự đồng cảm nhất định với Việt Nam. Một dân tộc nhỏ bé nhưng kiên cường, dám đứng lên chống lại ngoại bang để bảo vệ độc lập. Vậy Thụy Điển đã giúp đỡ Việt Nam như thế nào? Mới đây, một bộ phim tài liệu của Thụy Điển làm về việc người Thụy Điển đã xuống đường biểu tình ủng hộ Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ đã tạo ra được rất nhiều tiếng vang. Và hãy cùng quay ngược thời gian về những năm 1960, 1970 khi cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đang nóng bỏng và cả thế giới dõi theo từng diễn biến. Lúc bấy giờ, có một đất nước ở Bắc Âu, đó chính là Thụy Điển, đã đứng lên với một tinh thần cực kỳ dũng cảm và rất nhân ái để ủng hộ Việt Nam trong việc phản đối chiến tranh. Một ông thủ tướng tại một quốc gia châu Âu, thay vì ngồi trong văn phòng họp bàn chính trị, lại dẫn đầu một cuộc biểu tình trên đường phố để phản đối chiến tranh ở một đất nước xa xôi cách họ tận nửa vòng trái đất. Đó chính là Olof Palme, thủ tướng Thụy Điển thời bấy giờ. Ông không ngại đụng chạm với Mỹ, một siêu cường lúc đó đang dẫn đầu cuộc chiến ở Việt Nam. Nhưng trước khi làm thủ tướng, ngay từ khi còn làm bộ trưởng của Bộ Giáo dục Thụy Điển, ông đã làm cả thế giới ngỡ ngàng khi ông tham gia một cuộc biểu tình lớn ở thủ đô Stockholm, tay trong tay với đại sứ của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại Liên Xô, ông Nguyễn Thọ Trân. Hai người cùng giơ cao biểu ngữ phản đối chiến tranh, hô vang khẩu hiệu đòi hòa bình cho Việt Nam. Hành động này lúc bấy giờ tạo ra rất nhiều tiếng vang. Vì thời điểm đó, hiếm có lãnh đạo phương Tây nào dám công khai đứng về phía Việt Nam. Ông còn thẳng thắn chỉ trích Mỹ, gọi cuộc chiến ở Việt Nam là bạo lực phi lý và kêu gọi Mỹ rút quân ngay lập tức. Chưa hết, năm 1972, khi Mỹ mở chiến dịch ném bom Hà Nội và Hải Phòng mà chúng ta vẫn gọi là Điện Biên Phủ trên không, ông Thủ tướng Thụy Điển Palme lại lên tiếng mạnh mẽ. Ông so sánh hành động của Mỹ với những tội ác chiến tranh kinh hoàng trong lịch sử. Lời nói này nặng ký đến mức Mỹ đã lập tức triệu hồi đại sứ của họ ở Thụy Điển về nước, làm quan hệ hai nước căng như dây đàn. Nhưng ông Palme vẫn kiên định vì ông tin rằng bảo vệ hòa bình và công lý cho Việt Nam là điều đúng đắn. Không chỉ là những hành động phản kháng, phản chiến ở trong nước, Thụy Điển còn có những hành động rất cụ thể. Vào thời điểm mà nhiều quốc gia phương Tây vẫn còn e dè, chưa dám công nhận Việt Nam, thì Thụy Điển đã tiên phong làm điều này. Năm 1969, Thụy Điển chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, tức là miền Bắc. Đây là một cái bắt tay mang tính biểu tượng, vì Thụy Điển là một nước phương Tây đầu tiên làm như vậy. Hành động này không chỉ giúp Việt Nam có thêm một tiếng nói trên trường quốc tế, mà còn khiến Mỹ và các đồng minh của họ phải nghĩ lại. Chưa dừng lại ở đó, Thụy Điển còn công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam là một lực lượng chính trị hợp pháp. Thời đó, việc này chẳng khác gì đổ thêm dầu vào lửa trong mối quan hệ với Mỹ. Nhưng với Việt Nam, đó lại là một liều thuốc tinh thần mạnh mẽ giúp chúng ta cảm thấy không cô độc trong cuộc chiến tranh để giành thống nhất dân tộc của mình. Ở Thụy Điển, không chỉ có chính phủ mà cả người dân cũng nhiệt tình tham gia phản đối cuộc chiến tranh của nước Mỹ tại Việt Nam. Những cuộc biểu tình lớn được tổ chức khắp nơi, từ Stockholm, Gothenburg cho đến Malmö, thu hút hàng chục nghìn người. Người Thụy Điển xuống đường giơ cao những biểu ngữ như hòa bình cho Việt Nam hay dừng ném bom Hà Nội. Một khoảnh khắc đáng nhớ nữa là đêm Giáng sinh năm 1965. Thủ tướng Thụy Điển xuất hiện trên truyền hình quốc gia và đọc một bài thơ của nhà thơ Gunnar Eklof. Bài thơ nói về nỗi đau của người dân Việt Nam dưới bom đạn và qua giọng đọc của ông, cả nước Thụy Điển như cảm nhận được sự khốc liệt của chiến tranh ở Việt Nam. Hành động này khích lệ tinh thần phản chiến tại Thụy Điển và còn khiến cả thế giới chú ý, tạo thêm áp lực để Mỹ phải ngồi vào bàn đàm phán hòa bình. Chưa dừng lại ở đó, Thụy Điển còn làm một việc rất nhân văn, mở cửa đón những người lính Mỹ đào ngũ, những người không muốn tham gia cuộc chiến phi nghĩa ở Việt Nam. Từ năm 1967, hàng trăm lính Mỹ đã chạy sang Thụy Điển để tránh bị gửi ra chiến trường. Họ không chỉ cho họ chỗ ở mà còn hỗ trợ tài chính, bảo vệ họ khỏi bị dẫn độ về Mỹ. Dù chiến tranh diễn ra ác liệt,
Thụy Điển cũng vẫn tìm cách gửi viện trợ nhân đạo trực tiếp đến nước ta, bất chấp lệnh cấm vận của Mỹ và đồng minh. Họ bắt đầu gửi thuốc men, thiết bị y tế và thực phẩm qua Hội Chữ thập đỏ Thụy Điển. Những chuyến hàng này quý giá vô cùng vì thời đó nước ta thiếu thốn đủ thứ, từ thuốc men cho đến thức ăn. Trong thời chiến, Thụy Điển cũng hỗ trợ Việt Nam xây dựng những công trình mà đến giờ vẫn mang tính biểu tượng. Một dự án nổi bật đó là Bệnh viện Nhi Trung ương bắt đầu từ năm 1969. Họ không chỉ gửi tiền mà còn cung cấp thiết bị y tế hiện đại, cử cả chuyên gia sang để giúp xây dựng và vận hành bệnh viện. Bệnh viện này đã cứu sống hàng nghìn trẻ em Việt Nam bị ảnh hưởng bởi chiến tranh, từ những em bé bị thương vì bom đạn đến những em mắc bệnh do thiếu dinh dưỡng. Đến giờ, Bệnh viện Nhi Trung ương vẫn là một biểu tượng của tình hữu nghị Việt Nam-Thụy Điển. Năm 2016, tượng của Thủ tướng Thụy Điển ông Olof Palme được dựng ở Bệnh viện Nhi Trung ương như một biểu tượng nhắc nhở. Di sản của ông không chỉ là sự ủng hộ trong quá khứ mà còn là nền tảng cho mối quan hệ hợp tác bền vững của hôm nay và ngày mai sau. Và Việt Nam biết ơn Thụy Điển. Nhưng số phận của vị thủ tướng này thì không được may mắn. Ông thường đi lại mà không có sự bảo vệ của vệ sĩ. Và trong đêm mà ông bị ám sát cũng vậy. Ông không chỉ chiến đấu cho Việt Nam, ông đã chiến đấu chống lại sự bất công trên toàn thế giới. Điều đem lại cho ông cả tiếng vang lẫn không ít kẻ thù, đặc biệt là ở Nam Phi, nơi ông kiên quyết chống lại chế độ phân biệt chủng tộc apartheid. Với thế hệ trẻ Việt Nam, đặc biệt là những người 8X và 9X, thì có một thứ mà có lẽ chúng ta không thể quên, đó là giấy. Đặc biệt là giấy bãi bằng. Sau chiến tranh, ta thiếu giấy rất nhiều. Thụy Điển bắt tay và giúp Việt Nam xây dựng nhà máy giấy bãi bằng từ năm 1976, chỉ một năm sau khi thống nhất đất nước. Đây không phải là một dự án nhỏ mà là một viện trợ rất lớn của Thụy Điển thực hiện với Việt Nam, với tổng giá trị ước tính khoảng 170 triệu đô la Mỹ, một số tiền khổng lồ vào thời đó, tương đương với những dự án tỷ đô vào thời điểm hiện nay. Chưa hết, Việt Nam lúc đó chưa có gỗ đạt tiêu chuẩn để sản xuất giấy. Thụy Điển, theo một số nguồn tin, còn gửi cả gỗ thông từ nước họ sang để chạy thử nhà máy giấy trong giai đoạn đầu. Họ cũng cung cấp hóa chất cần thiết để làm bột giấy, đảm bảo nhà máy có thể khởi động và vận hành trơn tru. Thụy Điển không chỉ cho nhà máy mà còn hướng dẫn Việt Nam cả cách làm. Họ đã gửi sang hàng trăm chuyên gia và kỹ sư để thiết kế và giám sát việc xây dựng nhà máy giấy. Nhà máy được đặt ở Bãi Bằng, tỉnh Phú Thọ vì khu vực này có nhiều rừng tre, một nguyên liệu lý tưởng để làm giấy. Điểm thú vị là những chuyên gia Thụy Điển không bê nguyên công nghệ của họ sang Việt Nam mà điều chỉnh sao cho phù hợp với điều kiện của mình. Ở Thụy Điển họ thường làm giấy từ gỗ thông, nhưng ở Việt Nam thông thì ít mà tre thì nhiều vô kể. Thế là họ nghiên cứu và thiết kế dây chuyền sản xuất bột giấy từ tre và những loại gỗ khác, giúp nhà máy vận hành trơn tru và tận dụng được nguồn nguyên liệu sẵn có. Nhờ vậy, chi phí giảm đi rất nhiều mà vẫn đảm bảo chất lượng giấy tốt. Ngay cả những cơ sở hạ tầng xung quanh nhà máy giấy cũng do người Thụy Điển xây dựng. Họ xây đường xá, kéo điện, làm hệ thống cấp nước, xử lý nước thải. Thụy Điển cực kỳ quan tâm đến môi trường nên họ lắp đặt cả hệ thống xử lý nước thải hiện đại, giảm ô nhiễm, điều mà thời đó có lẽ là người Việt Nam cũng không nghĩ tới. Những khu nhà ở cho công nhân với đầy đủ trường học, bệnh xá, nhà văn hóa để mọi người yên tâm làm việc cũng được người Thụy Điển xây dựng. Một nơi ở Phú Thọ bỗng chốc trở nên phát triển. Và có lẽ cuộc sống ở Bãi Bằng thời bấy giờ là ước mơ của rất nhiều người. Mình nhớ hồi xưa đi học thì trong sách giáo khoa đâu đó có một bài văn tên là Đêm ở nhà máy giấy. Một cảnh tượng rất rực rỡ được tả ở trong sách. Và sách đó cũng được in bằng giấy Bãi Bằng. Đến năm 1982, sau 6 năm miệt mài, nhà máy giấy Bãi Bằng chính thức đi vào hoạt động với công suất ban đầu là 55.000 tấn giấy mỗi năm. Một con số khủng khiếp thời bấy giờ. Nhà máy sản xuất đủ loại giấy, giấy in sách báo, tạp chí, giấy làm bao bì, đáp ứng nhu cầu trong nước và giúp Việt Nam tiết kiệm hàng triệu đô la Mỹ mỗi năm vì không phải nhập khẩu giấy nữa. Có lẽ những thế hệ 8X, 9X không ai lớn lên mà không biết đến giấy Bãi Bằng. Và bạn đã bao giờ nghe đến quần áo Sida hay chưa? Quần áo Sida thì cũng từ Thụy Điển mà ra. Đầu tiên, Sida không phải là một căn bệnh mà chúng ta đang nghĩ đến, mà Sida ở đây là tên viết tắt của Cơ quan Hợp tác Phát triển Quốc tế Thụy Điển. Đây là một tổ chức của chính phủ Thụy Điển. Tổ chức này thì chuyên phụ trách các chương trình viện trợ và phát triển cho những nước nghèo hoặc những nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam. Sida đã hỗ trợ Việt Nam rất lâu, từ những năm 1960, trong đó có dự án xây dựng bệnh viện, dự án hỗ trợ giáo dục và cả những dự án kinh tế mà đó chính là nhà máy giấy Bãi Bằng. Còn với người Việt Nam thì họ biết đến quần áo Sida. Thực ra Sida, việc gửi quần áo cũ đến Việt Nam thì không phải là trọng tâm chính của họ,
vì Sida thường tập trung vào các dự án phát triển dài hạn hơn, nhưng gửi quần áo cũ cũng là một phần trong các dự án đó. Ở Thụy Điển, Sida và các tổ chức phi chính phủ thường kêu gọi người dân quyên góp quần áo, đồ dùng đã qua sử dụng nhưng vẫn còn tốt. Người Thụy Điển rất nhiệt tình với các hoạt động từ thiện nên họ mang quần áo, giày dép, chăn màn đến các điểm thu gom. Những món đồ này được phân loại làm sạch và đóng gói cẩn thận trước khi gửi đi, trong đó có những gói gửi sang Việt Nam. Và ở Việt Nam, lẽ ra quần áo được miễn phí, thì về Việt Nam chẳng hiểu tại sao nó lại được tuồn ra bên ngoài và bán đầy ở lề đường. Từ đó chúng ta mới có quần áo Sida. Và cuối cùng, tại sao Thụy Điển lại giúp Việt Nam? Trước hết phải hiểu rằng Thụy Điển là một nước rất đặc biệt. Họ từng là những kẻ chinh phục ở Bắc Âu, họ từng có những thuộc địa, từng là một đế quốc lớn, nhưng sau này chính sách của Thụy Điển thay đổi và họ là một quốc gia yêu chuộng hòa bình. Thường giữ vai trò trung lập, không tham gia đánh nhau với bất kỳ bên nào. Với Thụy Điển, chiến tranh là điều tối kỵ và họ luôn muốn giúp đỡ những người chịu khổ vì chiến tranh, bất kể đó là ai, ở đâu. Kể cả đó là Việt Nam sa tít mù tắp. Trong những năm 1960, 1970, khi Việt Nam đang oằn mình trong chiến tranh, Thụy Điển đã nhìn thấy một dân tộc nhỏ bé bị bom đạn tàn phá, bị ngoại bang can thiệp. Họ đồng cảm. Với người Thụy Điển, giúp Việt Nam không phải vì một lợi ích lớn lao gì, mà vì đơn giản họ thấy đó là điều đúng đắn. Và quan trọng hơn nữa, đó là chính sách của Thụy Điển thời đó, đặc biệt là chính sách dưới thời của Thủ tướng Olof Palme, một người có lập trường rất rõ ràng, ủng hộ quyền tự quyết của các dân tộc. Khi Mỹ can thiệp vào Việt Nam, Thụy Điển không đồng tình. Họ cho rằng Việt Nam có quyền tự quyết định tương lai của mình, không cần nước Mỹ phải nhúng tay. Chính vì thế, họ công khai phản đối Mỹ, thậm chí gây căng thẳng với Mỹ để ủng hộ Việt Nam. Một lý do nữa khiến Thụy Điển được xem là giúp Việt Nam vô điều kiện vì họ chẳng có lợi ích địa chính trị gì ở Đông Nam Á. Nhiều nước lớn khi viện trợ thường có ý đồ phía sau như muốn mở rộng tầm ảnh hưởng, tranh thủ đồng minh hay là kiếm lợi ích kinh tế. Nhưng Thụy Điển thì không, họ ở tít Bắc Âu, cách Việt Nam cả nửa vòng trái đất nên chẳng có lý do gì để mà toan tính cả. Sau chiến tranh, Thụy Điển là một trong những nước viện trợ ODA lớn nhất cho Việt Nam. Họ đã giúp Việt Nam rất nhiều. Nhưng không có bữa tiệc nào kéo dài mãi mãi. Đến một thời điểm khi Việt Nam phát triển hơn, Thụy Điển cũng phải cân nhắc việc dừng viện trợ ODA để chuyển sang các hình thức hợp tác khác. Họ chính thức dừng cấp ODA cho Việt Nam vào năm 2013. Lý do chính là vì Việt Nam lúc đó đã đạt được những bước tiến lớn về kinh tế. Từ một nước nghèo sau chiến tranh, Việt Nam đã vươn lên trở thành một quốc gia có thu nhập trung bình. Thu nhập bình quân đầu người tăng lên, kinh tế cũng lớn mạnh hơn, nên Việt Nam được xem là đã tốt nghiệp khỏi danh sách những nước cần viện trợ ODA. Thụy Điển cùng với nhiều nước khác bắt đầu rút dần các khoản viện trợ không hoàn lại, chuyển sang quan hệ đối tác bình thường. Và những khoản ấy được dành cho những quốc gia khó khăn hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Với nhiều người Việt Nam, có lẽ chúng ta nên nói lời cảm ơn và cần phải nói lời cảm ơn với Thụy Điển. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.